Hi, xin chào cả nhà thân yêu đã đến với kênh Trọng Nhan Phết. Ở đây trên tay mình là một cái laptop Lenovo Legion. Bây giờ mình sẽ tiến hành kiểm tra máy này xem bị gì nha các bạn. Ok, let's go, vô. Cái máy này là tình trạng là còn nguyên tem luôn nha cả nhà. Đó. Bây giờ mình sẽ tiến hành, mình mở lên kiểm tra kích nguồn. Đây đèn sáng. Vậy là máy kích được nguồn. Tắt. Rồi mình kích lại. Tắt. Rồi vậy mình tháo máy luôn nha. Và cái máy này mình cũng nhận của cửa hàng anh em kỹ thuật, và anh em báo với mình là cái máy này khách rất là kỹ, nhưng mà kỹ thiệt cả nhà. Mình thấy dán keo hết full máy luôn rồi, dán vào những cái chân ốc luôn hết luôn nè. Bây giờ mình sẽ quét cái lỗ để mình lấy con ốc ra. Hoàn thành xong, bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo ốc ha. Mình vặn tất cả ốc của mặt đề này của khách, của cục này, cái nắp bảo vệ HDMI nè, mình sẽ mở ra luôn để lỡ hồi nó lạc không có đi gắn cho khách. Đây có hai phía con ốc ở phía sau nè, thì mình sẽ tháo hai con ốc này luôn. Đây, con nắp này có gời hay liền, có mở ra được không? Mình nghĩ là liền rồi. Thì mình sẽ nhóm tách mặt đê ra. Vậy mình đã lấy mặt đê ra được nhé. Đầu tiên thì mình sẽ cách ly cục pin liền. Và mình sẽ tháo cái nắp RAM ra luôn. Này, cái nắp bảo vệ RAM nè. Đây, sử dụng một thanh RAM. Bây giờ mình sẽ tiến hành mình tháo men ra. Trước tiên mình sẽ tháo cục pin ra. Có những con ốc của pin nè, mình tháo ra hết. Sau đó mình sẽ lấy cục pin ra. Tiếp theo mình sẽ tháo cái tản nhiệt này ra. Dặn toàn bộ ốc của cái fan ra, nhấm nhẹ cái fan lên ha. Về dướng cái dây anten wifi nè. Rồi mình sẽ lấy cái fan ra. Tiếp đến mình sẽ tháo toàn bộ cáp. Đây là cáp lo nè, cáp chuột, cáp led bàn phím nè, cáp phím, cáp phụ này bên lên màn hình chắc cáp camera nè. Tháo card wifi. Sẽ lấy cái nguyên cái bo qua luôn nha cả nhà, tại có cục pin CMOS nè, cho nó lưu cài đặt trong BIOS nó không thay đổi, với hai là tự không kích nguồn cho mình dễ kiểm tra hơn. Xem cần mở cái bát này không, không cần mở bát, không cần mở thì mình sẽ vặn lại ốc, sau đó mình sẽ mở ốc của cái bo. Nhấm nhẹ coi mình lấy lên được không. Thì nó vướng cái cáp của keo nè, để mình mở cái ngàm cáp ra. Mình sẽ lấy cái bo ra. Dưới đây có keo hai mặt nè, mình nhấm nhẹ lên. Sau đó mình sẽ tháo ốc men ha.
như hai vị trí này nó không có dấu mũi tên, có mà nó chỉ quên đây, mình sợ hồi quên thì mình cứ lấy viết lông mình làm dấu thôi. Nhấn nhẹ men lên xem còn vấn đề gì không. Đây, vướng ốc của cái M2. Nhắm lấy ra. Đây mình đã lấy được cái men ra. Trước tiên bây giờ mình sẽ vệ sinh trước ha. Đây có bụi nè. Sẽ mở cái lớp keo này ra. Muốn giữ lại cái bo này để cho cục pin CMOS nó nhớ mà cũng không được ở cái nhà này. Bây giờ mình sẽ gắn cái bo lại vào ha. Tại mình cố gỡ cũng được nhưng mà rất nguy hiểm con cáp này. Dòng này con CU thế hệ 14 rồi cả nhà, và card màn hình là con này là 4050. Đời này rất mới, dash 24 lần, máy này cũng vừa hết bảo hành hãng. Máy mới dòng cao cấp cỡ nào cả cũng nó lỗi là lỗi ha cả nhà. Nó mượn cái cục sạc Kin của khách, cục sạc rất là to, khách cũng kỹ, cục sạc cũng dán keo luôn ha. Mình sẽ tiến hành em cấp nguồn vào, làm để ý đèn có tự kích không, không tự kích nguồn nha. Đo kiểm tra nguồn 5V on way, 5V on way, hay cuộn 5V. Em sẽ kích nguồn thử nha, để em đo. Em đã kích nguồn đèn đã sáng rồi nè, em đo nhanh nha. 0.8V. Đây cuộn 3V là cuộn bên đây, 3V có nguồn CU. Rồi kích cúp rồi, em sẽ kích lại nè, kích nguồn sáng đèn ha. Rồi cúp. Bây giờ em sẽ kích nguồn lại, cúp, kích cúp. Cái tay em sẽ giữ cố định ngay vị trí công tắc ha, để em đo nguồn nhanh. Đây là cuộn 3V, hai cuộn 5V, còn một cuộn nguồn RAM. Đây là cuộn nguồn chip nè, em đo thử rồi. Đây là chỉ có 0.8V thôi. Cuộn nguồn RAM sử dụng chung cuộn nào đây? Đây cho vị trí nguồn CU, em kích nguồn. Nguồn CU có nè, lên nè, có nè, có nè. Nguồn này chưa mở nè. Đo cuộc card màn hình, đây có luôn, có luôn 0.8V. RAM DDR5, có thể là nguồn RAM nằm ngay vị trí này. Dòng này đời mới quá, hiện tại cũng chưa có sơ đồ cả nhà. Em đo rồi. Đây, vị trí Vin là 5V có nè. Bây giờ em sẽ kích nguồn, đo cái vị trí này có ra nguồn không. Đây 1V2. Đây là nguồn RAM của D5 nha cả nhà. Nguồn RAM có nè, vậy tương đối là đủ nguồn, nhưng mà lên cúp lên lại cúp tiếp. Giờ mà dòng này thì em sẽ loại trừ. Bây giờ em sẽ fit con BIOS này xem như thế nào nha.
Bây giờ em sẽ lấy cái máy chép BIOS của em ra ha, kết nối vào máy tính. Sau đó em sẽ mở phần mềm lên, kết nối vào con BIOS trên phần mềm. Bây giờ em sẽ tìm kiếm ha, chọn Red ID. Đây, đã nhận dạng được đây, đây là 25Q256, dung lượng là 32 M. Và bây giờ em sẽ read. Sau khi mình đọc xong nè, bây giờ mình sẽ chọn sao lưu lại, sẽ chọn đường dẫn ha, mình lưu ngoài desktop luôn. Em sẽ tạo thư mục hay là i7000B, chọn sao lưu. Sau đó em sẽ truy cập vào ha, support Lenovo. Laptop. Giờ mình sẽ nhập cái số series của cái máy này vào ha. Số series tab thì nằm ở dưới cái mặt con tem này cả nhà. Bây giờ em sẽ nhập số series tab của cái main này vào. Chỗ chữ SN đây. Đây là Ligan 5 16 IRX9. Cái này là cái chung số series này, sử dụng chung mẫu này nha cả nhà. Rồi bây giờ em sẽ vào mục này software driver. Sau đó em vào cái dòng này ha. Rồi em tìm vào cái BIOS. Đây là BIOS đây. Đây tất cả các phiên bản của BIOS. BIOS update đây cả nhà. Đây vào ngày 9 tháng 12 2025. Và bản là bản mới nhất rồi nè. Rồi bây giờ em sẽ download ha. Em chọn vào cái đường dẫn, tạo một cái folder, cho save. Đây là cái file mình vừa download về từ trên trang chủ ha. Bây giờ mình sẽ mở cái phần mềm chỉnh sửa BIOS của mình lên. Đây, mình chọn vào BIOS, mình chọn vào Lenovo, mình sẽ chọn đường dẫn vào cái file mình mới download về. Sau đó trên phần mềm mình chọn Extract SE. Thì bây giờ mình chọn Debug ha. Extract SE đang diễn ra, đã hoàn thành nha cả nhà. Giờ mình sẽ quay lại thư mục mình kiểm tra. Đây, file này có dung lượng là 16 M và file BIOS gốc là 32 M. Tại sao là BIOS từ hãng chỉ có 16 M và BIOS gốc này thì là 32 M? Tại này chỉ tập tin của BIOS thôi, điều chỉnh trong BIOS, trong thiết lập BIOS của mình á. Còn cái tổng cái dung lượng mà của cái file BIOS của máy á thì nó chứa nhiều cái phần mềm khác nữa cả nhà. Sau đó mình sẽ mở phần mềm chỉnh sửa BIOS khác. Mình đưa cái file mà vừa giải nén ra xong nè, và đưa cái file BIOS gốc vào phần mềm luôn. Bên đây là BIOS gốc, bên đây là file mình extract từ hãng ra. Rồi bây giờ mình sẽ so sánh nha. Qua đây mình sẽ tìm kiếm cái đoạn code này. Đây, trùng khớp nha cả nhà. Cái này là sử dụng con IC khiển nguồn là của hãng AT, mã số là 5507. Đây đây 5507, hai trùng hợp ha. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm tra cái đoạn cuối của file BIOS có trùng lập nhau không, để xác định nó giống với nhau hay không đó. Hoàn toàn giống nha cả nhà. Rồi em sẽ kéo lên thêm coi khúc trên nó có khác biệt gì không. Đây các bạn, code này tại EF40. Qua file BIOS gốc này mình sẽ kiếm xem chỗ cái dòng EF40 nó có trùng luôn không. EF40 này hoàn toàn trùng nha cả nhà, vậy là thích hợp ha. Rồi bây giờ lấy cái tập tin này, giờ mình sẽ Ctrl A, mình copy sao chép hết tất cả. Rồi quay qua bên đây mình sẽ tìm kiếm vào cái đoạn đầu của cái file BIOS là đoạn này, từ ký tự là 1 triệu ha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt nó vào, mình sẽ copy mà mình dán qua thôi. File BIOS này của hãng này, bây giờ mình sẽ tắt đi. Cái file này mình đã chỉnh sửa, mình sao chép qua nè, nhưng mình sẽ chọn save lại, save E, và mình đặt tên lại ha, new chấm pin. Sau đó mình save.
Mở thành một mình kiểm tra lại. Đây cái file BIOS đây mình mới chỉnh sửa đây. Giờ đã hoàn thành nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ mở phần mềm chép BIOS của mình lên. Sau đó mình chọn Open. Đây là file BIOS mình vừa mới làm xong đây. Mình chọn vào. Mình chọn ghi. Quá trình ghi đã hoàn thành. Rồi bây giờ em sẽ tiến hành cấp nguồn vào ha. Em xem cái kích nguồn được không. Đã kích nguồn được. Xem có tắt không. Ok, công tắc này cả nhà, khả quan hơn rồi. Đấy, dán lại cái miếng keo cách điện này. Rồi sẽ lấy lên cái mặt C và em cho main board vào. Em sẽ vặn lại vài con ốc cho cố định vị trí là cái main. Cáp màn hình nó nằm phía dưới rồi, sẽ nhấn nhẹ main em lấy sợi cáp màn hình lên ha. Gắn cái jack cáp màn hình vào. Sau đó em sẽ gắn cái tản nhiệt lại vào. Sau đó em sẽ cấp nguồn vào. Kích nguồn thử xem. Đèn kích vẫn còn nhưng mà chưa xuất hình. Không biết mình do nạp BIOS mới có vấn đề gì không. Mình chờ trong giây lát nha cả nhà. Đây, đèn báo vẫn còn ha. Nên đang reset lại. Ok, lên hình cả nhà ơi. Ok, good. Đó. Báo là network. Có thể là do mình tháo card wifi ra rồi. Rồi xong. Ok cả nhà ơi. Bàn phím em gỡ rồi, chưa gắn lại. Rồi, bây giờ em sẽ tiến hành em nhấn cho tắt nguồn. Và sau đó em sẽ mở nguồn lại. Ok, lên một phát nha cả nhà. Vậy là mình đã chẩn đoán đúng lỗi nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ gắn vào cho hoàn thiện ha. Em sẽ gỡ cái tản nhiệt ra. Em lấy cái tản nhiệt lên. Đây cái miếng nắp này thì nằm ngay vị trí này. Sẽ gắn vào. Sau đó mình sẽ vặn ốc lại. Vị trí ốc main này, hai chỗ này có hai con ốc nè, mình có đánh dấu nè, thì mình vặn lại luôn. Kiểm tra cơ bản xem còn gì không. Em sẽ gắn lại cáp ha. Để sát rồi, khóa em lại. Lấy cáp led bàn phím. Đây, cáp mouse. Khóa em lại. Dắt lo. Tương đối là hoàn chỉnh nha cả nhà. Thì em sẽ gắn cái tản nhiệt lại vào. Đây đúng vị trí rồi mình vặn ha. Sau đó mình sẽ vặn ốc fan lại luôn. Gắn cái jack fan vào. Tương tự bên đây.
gắn vào luôn, sẽ gắn cái card wifi vào. Bây giờ mình sẽ cấp nguồn vào nha cả nhà. Sau đó kích nguồn, đang đèn bàn phím led bàn phím lên rồi nè, sẽ nhấn F2 để vào BIOS. Đây, ok năm cả nhà. Bây giờ đó nhấn là lên, nhấn là lên ha. Thì em nhấn giữ nút nguồn này cho tắt ha, rồi em kích nguồn lại. Ok, very good nha cả nhà. Đây là con CPU là i7-2014 luôn, và card màn hình là RTX 4050 nha. Dòng này quá whip cả nhà ơi. Giờ em sẽ tắt nguồn, rút nguồn ra, và gắn cái M2 vào. Sau đó cấp lại nguồn, mở nguồn, xem hoạt động vào Win hay không. Đây cả nhà chờ ha, mình đổi BIOS. Bây giờ mình gắn ổ cứng vô, nó báo update BIOS ha. Update khá nhanh cả nhà, full 100% liền. Ok, good cả nhà ơi, đã vào Win ha. Rồi cái máy này của khách thì có mật khẩu Windows. Dữ liệu của khách thì mình không có can thiệp gì hết nha. Dữ liệu cá nhân người ta thì tốt nhất mình đừng có xem hoặc mình đụng gì hết. Cái nhiệm vụ mình là sửa máy, máy lỗi là mình cứ sửa cho hoạt động tốt là được rồi. Giờ sẽ kích mở nguồn lại nha. Cả nhà xem video này thấy có ích thì cả nhà nhớ cho mình xin một like nha. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì nhớ nhấn đăng ký kênh và ủng hộ mình. Và đừng quên nhấn vào hình quả chuông thông báo để nhận những video tiếp theo của mình. Chân thành cảm ơn các bạn đã xem. Bây giờ mình sẽ gáp máy lại hoàn chỉnh thôi, và cho test máy thêm. Hoạt động ổn thì mình sẽ báo giá cho anh em. Mình sẽ vặn tất cả ốc của cái cục pin lại. Sau đó em sẽ gắn cái jack pin vào, và em sẽ thử máy một lần nữa, xem kích nguồn bằng pin có được hay không nữa. Ok, very good cả nhà ơi, good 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 good. Sau đó là gắn cái mặt D vào. Còn tất cả các ốc lại. Ở phía sau này có hai con ốc, không quên vặn lại cho khách nha cả nhà. Một bên, bên đây nữa, hai bên. Và nhớ trả cái này lại cho khách nè, phải gắn đầy đủ lại nè. Che cổng Type C phía bên đây. Ok, cấp nguồn vào, lên đèn nha cả nhà. Ok, báo sạc pin rồi đó. Kích nguồn, lên hình là cá lúa cả nhà ơi. Rồi video đến đây kết thúc nha cả nhà, bye bye.